Những lời dạy của Khổng Tử. Có chí thì ham học, bất chí thì ham chơi. Chí khôn tạo nên người, đức nhân tìm ra bạn. Thành đạt nhờ chí sáng, ranh rạng nhờ đức dày. Làm nên nhờ có thầy, đủ đầy nhờ có bạn. Gái ngoan nhờ đức hạnh, trai mạnh nhờ lực cường. Tươi đẹp lắm người thương, lực cường nhường kẻ mạnh. Dễ thích nghi thì sống, đủ tài trí thì nên. Đủ sức bền thì thắng, biết mình khi hoạn nạn. Hiểu bạn lúc gian nguy, nghèo hèn bởi tự ti. Ngu si vì tự phụ, tài đức cao hơn phú. Hạnh phúc đủ hơn giàu, sống chung tín bền lâu. Tình nghĩa sâu hạnh phúc, đủ tài thì đỡ cực. Đủ đức thì đỡ nghèo, rốt nát hay làm theo. Hiểu biết nhiều nhờ học, hỏng việc vì hấp tấp. Va vấp bởi vội vàng, cảnh giác với lời khen. Bình tâm nghe lời trách, quá nghiêm thì ít bạn. Dễ dãi bạn khinh nhờn, không hứa hão là khôn. Không tin sằng ít vạ, làm ơn đừng mong trả. Được ơn nhớ đừng quên, nhu nhược bị ép chèn. Quá cương thường bị gãy, cái quý thường khó thấy. Dễ thấy thường của tồi, của rẻ là của ôi. Dùng người tồi sinh vạ, đẹp lòng hơn tốt nã. Nền nã hơn kiêu kỳ, thận trọng từng bước đi. Xét suy khi hành động, hiểu biết nhiều dễ sống. Luôn chủ động dễ thành, thận trọng trước lợi danh. Giữ mình đừng buông thả, tránh xa phường trí trá. Tai va bởi nể nang, tài giỏi chớ khoe khoang. Giàu sang đừng kênh kiêu, học bao nhiêu vẫn thiếu. Hiểu bao nhiêu chẳng thừa, nhân đức chớ bán mua. Được thua không nản chí, đủ đức tài bớt lui. Đủ dũng khí chẳng hàng, có vợ đàm thì sang. Có bạn vàng thì quý, đói nghèo vì bệnh sĩ. Quẫn trí dễ làm liều, tỉnh táo với tình yêu. Biết điều khi yếu thế, lo việc nhà chớ kệ. Tình nghĩa chớ đến đông, giữ trọn chữ hiếu chung. Với tổ tiên gia tộc, cây tốt tươi nhờ gốc. Người phúc lộc nhờ nguồn, sống bất nghĩa tai ương. Sống bất lương tù ngục, phải cầu xin là nhục. Phải khuất phục là hèn, hay đố kỵ nhỏ nhen. Hay chèn ép độc ác, lắm gian truân càng sáng. Lắm hoạn nạn càng tinh. Với mình phải nghiêm minh, với chúng sinh nhân ái. Đang thắng phòng khi bại, gặt hái phòng mất mùa. Thói quen thường khó chừa, say sưa thường khó tính. Quán dễ hay tai ương, gia đình trọng yêu thương. Sống nhịn nhường hì hà, thiếu tình thương man trá. Dẫu vàng đá cũng tan, biết dạy dỗ con ngoan. Chịu bảo ban con giỏi,
Tinh khôn nhờ học hỏi, cứng cỏi nhờ luyện rèn, sống vì nhau dễ bền, sống vì tiền dễ vỡ. Rèn con từ lúc bé, khuyên vợ lúc mới về, muốn hiểu cần lắng nghe, thích khoe thì chí can. Sống dựa dẫm ngu đần, sống bất cần phá sản, kẻ tồi chơi xấu bạn, khốn nạn quên mẹ cha. Tốt đẹp hãy bày ra, xấu xa nên che lại, có ích thì tồn tại, có hại sẽ diệt vong. Nhiều tham vọng long đong, lắm ước mong lận đận, hay vội vàng hối hận, quá cẩn thận lỗi thời. Biết được người là sáng, hiểu được người là khôn. Khiêm tốn là tự tôn, kiêu căng là tự sát. Hứa trước thì khó đạt, hèn nhát thì khó thành. Thù hận bởi lợi danh, tranh giành bởi chức vị, giàu sang hay đố kỵ, tài trí sinh ghét ghen. Tham giàu thì cuồng điên, tham quyền thì độc ác. Vì tiền thì dễ tan, vì tình nghĩa bền lâu, người hiểu nói chọn câu, kẻ rút tâu phách lối. Có quyền thì ham lợi, có tội thường xung xuê, khờ dại hay bị lừa, nói bừa hay vạ miệng, đang ngôn thì tai tiếng, ngậm miệng dễ được tin, hám lợi hay cầu xin, hám quyền hay sun nịnh. Tham quyền thường bất chính, su nịnh thường gian trá, lười biếng hay kêu ca, thật thà hay oan trái, thẳng thắn hay bị hại, thông thái hay bị lừa. Chiều con quá con hư, tiền của dư con hỏng, giàu mạnh thường thao túng, nghèo vụng thường theo đuôi. Người tài giỏi khó chơi, kẻ chây lười khó bào, thành tâm thì đắc đạo, mạnh bạo việc dễ thành. Quân tử thì trọng danh, tiểu nhân thường trọng lợi. Bất tài hay đòi hỏi, học lòi khó khiêm nhường, tình nghĩa thường khó quên, nợ nhân duyên khó trả. Khó thuần phục kẻ sĩ, khó phòng bị tướng tài. Biết chấp nhận thảnh thơi, hay hận đời đau khổ. Của quý thường khó giữ, con cầu thường khó nuôi. Nhà dư của hiếm con, nhà lắm người bạc cạn. Khó gần người quá sạch, vắng khách tại quá nghèo. Dễ nổi danh kỵ hiền, dễ kiếm tiền khó giữ. Kiếp người là duyên nợ, lành vỡ lẽ thường tình. Thời gian không uổng phí, biết suy nghĩ sâu xa, vững vàng khi thành bại. Cần học và hành mãi, sẽ gặt hái thành công.